Người đàn ông đuổi con gái mình, lấy con trai của chị dâu. Nhưng ai ngờ, gia đình bên gái đã sớm biết âm mưu của họ. Có muốn hay không thì thôi bỏ đi. Đây là con gái ruột của tôi mà. Tôi không muốn đổi nữa. Phan Hồng, cô có ngốc không? Con gái ruột thì có ích gì? Con cái đều là đồ bỏ đi. Sau này gả đi còn chẳng biết rẻ cho ai. Bao nhiêu gia sản cô cam tâm để cho người khác hưởng sao? Nghe xong đoạn đối thoại trong radio, Phó Lạc Nghi không dám tin nhìn Phan Hồng. Cô cảm giác có một bàn tay to lớn bóp nghẹt cổ họng mình. Phan Hồng. Phan Hồng giật mình một cái. Bịch một tiếng quỳ xuống đất. Thím dâu. Tại sao? Tôi hỏi cô tại sao lại đổi con ruột của mình. Tại sao? Vợ à, em đừng giận. Anh không hề nghĩ đến việc sẽ đưa con gái chúng ta đi. Đoạn ghi âm vừa nãy em cũng nghe thấy rồi. Anh chỉ tạm thời đưa con bé đến bên chị dâu anh thôi. Vài ngày nữa anh sẽ đón con bé về. Nửa ngày rồi mà anh ta còn chưa được gặp con gái mình. Ba mẹ, mau đi đón con gái con về đi. Mọi người lúc này mới bừng tỉnh. Con bé còn đang đói nữa. Tham Hồng thấy vậy, lo lắng họ sẽ đánh nhau, cũng vội vàng bò dậy đi theo ra ngoài. Trong phòng chỉ còn lại Phó Hân Vĩ và Phó Lạc Nghi. Con định làm gì? Con không biết phải làm gì nữa. Con không biết. Vậy con có thể coi như chuyện này chưa từng xảy ra sao? Ba, có phải ba đã biết từ lâu rồi không? Đúng vậy. Lần trước mẹ con và dì đến nhà Phan Hồng ở quê đón con. Nghe thấy mẹ chồng con và con trai lớn của bà ta nói chuyện. Họ để con ở lại quê, là để tiện bề ở thị trấn làm thủ thuật. Đời con của con không hề khó chịu trong người. Là bác sĩ ở thị trấn cố ý nói như vậy. Phó Tân Vĩ kể lại mọi chuyện, đầu đuôi ngọn ngành cho cô nghe. Nghe xong, Phó Lạc Nghi ngừng khóc, không nói một lời ngồi trên giường. Tất cả mọi chuyện từ đầu đến cuối được cô sâu chuối lại, phát hiện ra rất nhiều điểm bất hợp lý. Trước đây cô không hiểu. Cô thấy kỳ lạ là bây giờ mọi thứ đều rõ ràng. Phó Tân Vĩ không trách cứ cô, cũng không thúc giục cô lập tức đưa ra quyết định, chỉ lặng lẽ ngồi bên cạnh nhìn cô. Mà trên lầu, Vương Thị và Trương Phương Phương đang chửi rủa nhau. Chửi xong liền bắt đầu đánh nhau. Cuối cùng phải mấy y tá mới kéo được họ ra. Hai người bị tách ra, trong miệng vẫn không ngừng chửi bới. Tôi nói câu nào sai chứ? Gặp phải bà thông gia như bà, tôi không phải là xui xẻo 8 đời thì còn là gì nữa. Lúc bà đến nhà tôi giết gà mổ cá chiêu đãi bà, sợ rằng không chiêu đãi bà chu đáo. Bà thì hay rồi, tôi đến nhà bà thì suýt chút nữa bị bà đá ra ngoài. Bà ở biệt thự lớn một mình, đầy cả nhà 4 người chúng tôi, và một căn nhà nhỏ 1 phòng ngủ 1 phòng khách. Có ai đãi khách như bà không hả? Tôi là khách của bà. Ba là kẻ trộm con. Trả con cho tôi, trả con cho tôi. Vương Thị không chịu, cố sức giữ chặt. Dựa vào đâu bà nói là của bà thì là của bà. Tôi còn nói, thằng bé mập ú bên cạnh là cháu nội tôi đấy. Bà xem người ta có cho không? Ha ha, vịt chết còn cứng mỏ hả? Trương Phương Phương một tay kéo Phan Hồng lại. Phan Hồng, nói cho bà biết, đứa bé này có phải con gái cô không? Phan Hồng cúi đầu không dám nhìn vào mắt Vương Thị. Là con gái tôi, sao? Thằng nhóc chết tiệt này khai rồi. Đồ ăn cây táo rau cây sung. Cô nghĩ cho kỹ đi. Nói lại xem nào, bọn họ đều biết rồi. Đổi con về đi. Đổi về cái gì? Tôi nghe không hiểu. Phan Hồng, hai người đã đổi con như thế nào? Nói ra đi, dưới áp lực. Phan Hồng ấp úng bắt đầu nói. Anh ta vừa mới mở miệng, liền bị Vương Thị cắt ngang. Trương Phương Phương, cô bớt vù khống đi. Cô nói con tôi xấu xí. Cô có bằng chứng không? Người bên cạnh cầm chiếc radio là Dị Nguyên, trực tiếp bật cuộn băng thứ 3. Nghe giọng nói bên trong, cảnh Vương Thị và Phan Hồng đổi con dường như ngay trước mắt. Ba còn gì để nói nữa không? Không phải tôi, bên trong không phải tôi đang ở đây mà. Sao lại có thể ở trong radio được? Con không chịu nhận đúng không? Trương Phương Phương vỗ tay một cái.
Chẳng mấy chốc một cô y tá và bác sĩ phẫu thuật cho Hoàng Xuân bước vào. Hoàng Xuân sinh ra đúng là một bé trai. Đứa bé sinh non, chỉ nặng 5 cân 4 lạng, chưa đạt tiêu chuẩn, nhỏ hơn những đứa trẻ đủ tháng. Nhìn một cái là nhận ra ngay. Đứa bé đó vẫn còn đang ở trong lòng Phó Hoài Nghĩa đấy. Bác sĩ vừa nhìn đã nhận ra ngay. Đúng, chính là đứa bé này. Sao vậy? Trên người ta sinh non à? Chẳng phải chính các người yêu cầu sinh non sao? Vương Thị không thể chối cãi. Lần này bà ta muốn biện minh cũng không biết mở miệng thế nào. Sai rồi, bọn họ đâu phải chê đứa bé sinh non. Bọn họ hy vọng đứa bé sinh ra sớm một chút, để đổi lấy cháu gái tôi về nhà hưởng phúc. Sau đó, Vương Thị giật lấy đứa bé gái trên tay Phó Hoài Nghĩa, đến thẳng giường Hoàng Xuân nhét vào. Con bé còn chưa được uống sữa nữa. Chắc là vui lắm rồi. Tự cố nghĩ cách đi. Trả lại cháu trai lớn cho bà rồi đấy. Trả lại cháu gái cho tôi. Cái gì mà cháu gái bà? Đây là cháu gái tôi. Cháu ngoại bà thì có. Trả lại cho bà. Không đời nào. Gia sản là của đứa bé này. Đứa bé này là của nhà họ Phan chúng tôi. Cũng coi như là của tôi. Đã xé toạc mặt nhau rồi. Bà ta dứt khoát không giả vờ nữa. Nghe xong lời vô liêm sỉ của bà ta, người ở đó đều kinh ngạc. Bà cụ, bà làm vậy là phạm pháp đấy. Tôi khuyên bà tốt nhất nên trả đứa bé lại cho người ta. Phạm pháp gì? Tội bắt cóc trẻ em à? Buồn cười chết tôi là bà nội ruột của đứa bé. Tôi bế cháu tôi thì sao? Con dâu lớn của tôi không có sữa. Cháu trai lớn của tôi bị chú hai bế đi cho thím hai bú. Chẳng lẽ cũng phạm pháp sao? Khóe miệng bác sĩ giật giật. Chưa từng thấy bà cụ nào giỏi biện minh như vậy. Nhưng đứa bé trên tay Vương Thị lại khóc ré lên. Tiếng khóc của nó khiến Trương Phương Phương đau lòng. Vương Thị, trả con cho tôi, chắc chắn nó đói rồi. Tôi bế nó đi cho dì nhỏ bú. Bà bế cháu trai tôi đi cho nó bú à? Con bé uống sữa gì chứ? Tôi đã chuẩn bị nước cháo cho nó rồi. Trẻ sơ sinh sao có thể uống nước cháo được? Mau trả nó cho tôi. Bà không nghe thấy nó đang khóc sao? Tôi đương nhiên nghe thấy. Nếu bà sốt ruột như vậy thì mau bế cháu trai tôi đi cho nó bú đi. Cháu trai tôi uống no rồi. Tôi tự nhiên sẽ trả con bé này lại cho các người. Vương Thị kiên quyết không trả. Nhân lúc mọi người không chú ý, chạy đến bên cửa sổ. Trương Phương Phương giằng lấy bà ta, muốn ném đứa bé ra ngoài cửa sổ, khiến Trương Phương Phương sợ đến tái mặt. Phó Hoài Nghĩa và Dị Vân Thạc trao đổi ánh mắt. Dị Vân Thạc sau đó đi ra ngoài. Trương Phương Phương, cô dám giật à? Tôi sẽ ném con bé này xuống, để con gái cô khóc chết, để cô tuyệt tự tuyệt tôn. Phan Hồng, con là đồ ăn cây táo rau cây sung. Đó là con gái ruột của con đấy. Con xem mẹ con làm cái chuyện gì thế này. Đây là cháu nội của con đấy. Mẹ làm gì vậy? Mau trả nó cho con. Nó đói á, tôi nhổ vào. Đồ ăn cây táo rau cây sung. Ba già này nuôi mày phí cơm. Mày bên con gái mày đúng không? Mày xem cháu trai mày sinh ra cả nửa ngày rồi. Một giọt sữa cũng chưa được uống. Sao mày không xót xa gì hết vậy? Cái con Phan Hồng này bây giờ đã không phân biệt được bên nào là trong, bên nào là ngoài nữa rồi. Tóm lại bây giờ nó không ra gì nữa rồi. Bà cụ, bà nghĩ cho kỹ đi. Đứa bé trong lòng bà không chỉ là con của nhà họ, mà còn một nửa dòng máu là của nhà bà đấy. Nếu bà làm như vậy, sau này nó lớn lên sẽ không tha cho nhà bà đâu. Rồi ly hôn với con trai bà, sau đó tìm người đàn ông khác, sinh thêm một đứa con trai để thừa kế gia sản. Vậy thì nhà bà chẳng còn gì nữa đâu. Nghe lời bác sĩ, Vương Thị suy nghĩ kỹ lại. Đúng là có lý. Đúng vậy, con bé không còn, bọn họ chắc chắn sẽ buồn mấy ngày. Không được, không được. Đứa bé này không thể chết được. Vương Thị đang suy nghĩ, Dị Vân Thạc đã treo từ phòng bên cạnh qua. Phó Hoài Nghĩa nhìn thấy bóng người ngoài cửa sổ. Nhân lúc Vương Thị đang suy nghĩ lung tung, một người từ ngoài cửa sổ mở cửa rồi đá vào. Người còn lại nhanh tay lẹ mắt giật lấy đứa bé. Chỉ trong nháy mắt, Vương Thị đã bị Dị Vân Thạc quật tay ra sau lưng đè xuống đất.
Phó Hoài Nghĩa cũng đưa đứa bé cho Trương Phương Phương. Còn mình thì cùng Dị Vân Thạc trói Vương Thị lại. Các người muốn làm gì? Phó Hoài Nghĩa cười lạnh một tiếng, tiện tay khóa luôn Phan Hồng. Còn làm gì nữa? Tống bà vào tù. Sau đó, trực tiếp áp giải Phan Hồng và Vương Thị vào tù. Tầng dưới, Phó Lạc Nghi cuối cùng cũng gặp lại con gái mình. Trương Phương Phương mặt mày đen sầm kể lại chuyện vừa xảy ra trên lầu. Nếu không phải tôi đến sớm, đứa bé đã uống nước cháo rồi. Đứa bé nhỏ như vậy sao có thể uống nước cháo được chứ? Vương Thị, cái bà già đó đến sữa bột cũng không nỡ mua, liền cho nó uống nước cháo đấy. Bà ta ôm đứa bé khư khư không chịu trả cho tôi, còn nói muốn ném đứa bé ra ngoài cửa sổ. Trời ơi, con gái trong lòng bà ta không đáng giá, nhưng đứa bé này cũng là cháu gái ruột của bà ta mà. Sao bà ta có thể làm như vậy chứ? Phó Lạc Nghi hoàn toàn không dám tin. Gia đình mà họ nhắc đến quá khác biệt với gia đình mà cô đã tiếp xúc. Cứ như đang nói người khác. Hay là bọn họ thực sự quá giỏi diễn kịch vậy? Những gì nói đều là sự thật 100%. Cháu còn có thể lừa gì sao? Hơn nữa gì và bạn gì đều ở đây. Mọi người đều nghe thấy. Cháu còn dám nói dối sao? Phó Lạc Nghi nghe xong nước mắt không kìm được. Ông xã, anh nhất định không được bỏ qua cho cái nhà này. Nếu không phải gì năm đó nghe lén được bọn họ nói chuyện, cả nhà chúng ta bây giờ vẫn còn bị biến mất đây. Con yên tâm đi, lần này nhất định không thể bỏ qua cho bọn họ.